Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, cô vẫn đang bận rộn với những công việc quen thuộc trong căn nhà nhỏ. Ngoài sân, Sakina lại chuẩn bị món bánh nướng mà các con vẫn thường yêu thích. Đây là một món ăn rất giản dị, không cầu kỳ, cũng không cần quá nhiều nguyên liệu. Nhưng trong hoàn cảnh hiện tại, mỗi chiếc bánh Sakina tự tay làm ra đều là sự tính toán cho cuộc sống. Sakina cẩn thận chuẩn bị bột. Cô nhóm lửa và bắt đầu nướng từng chiếc bánh. Khói bếp nhẹ nhàng bay lên giữa khoảng sân nhỏ. Mùi bánh nóng dần lan ra trong không khí, khiến căn nhà vốn đang chất chứa nhiều nỗi lo cũng trở nên ấm áp hơn đôi chút. Dù trong lòng đang nghĩ đến căn nhà mới, tiền bạc và những khoản chi phí còn thiếu, Sakina vẫn không để những lo âu ấy làm gián đoạn cuộc sống. Bữa ăn vẫn phải được chuẩn bị. Hakan vẫn cần được chăm sóc. Và ngày mới của gia đình vẫn phải tiếp tục như bao ngày khác. Một lúc sau, khi những chiếc bánh đã chín, Sakina bước vào trong nhà. Cô lấy trứng ra, chuẩn bị làm thêm món trứng chiên để ăn kèm với bánh nướng. Món ăn hôm nay vẫn rất đơn giản. Chỉ có bánh nóng và trứng chiên. Nhưng đối với Sakina, một bữa ăn không cần phải sang trọng. Chỉ cần các con được ăn no, được ngồi bên mẹ trong sự bình yên, như vậy đã là điều đáng quý. Sau khi nấu xong tất cả, Sakina dọn thức ăn ra. Những chiếc bánh nướng còn nóng được đặt bên cạnh đĩa trứng chiên vừa làm xong. Sakina ngồi xuống ăn. Nhưng trong lúc ăn, ánh mắt cô vẫn có vẻ nặng nề. Có lẽ trong đầu Sakina lúc này không chỉ có bữa cơm trước mặt. Cô còn đang nghĩ đến căn nhà mới. Nghĩ đến số tiền cần để mua vật liệu. Nghĩ đến rất nhiều công việc vẫn còn đang chờ phía trước. Vừa ăn, Sakina vừa quay sang nói với nhiếp ảnh gia. Chúng ta vào thành phố nhé. Tôi phải đến ngân hàng vay tiền. Vì tôi không còn tiền nữa. Tôi phải làm hồ sơ vay thế chấp. Hiện tại tôi không đủ tiền để xây nhà. Những lời nói ấy nghe rất bình thản. Nhưng phía sau đó lại là nỗi lo rất lớn của Sakina. Cô đã bắt đầu xây dựng một mái nhà mới với hy vọng có thể tạo ra nơi ở an toàn hơn cho các con. Thế nhưng càng đi tiếp, Sakina càng hiểu rằng chỉ có quyết tâm thôi vẫn chưa đủ. Gạch, xi măng, sắt thép và tiền công đều cần đến tiền. Trong khi số tiền cô có đã gần như cạn kiệt. Sakina không muốn công việc phải dừng lại giữa chừng. Cô càng không muốn căn nhà mới chỉ mãi là một mảnh đất dang dở. Vì vậy, dù biết việc vay tiền không hề đơn giản, cô vẫn phải thử tìm một con đường khác. Một lúc sau, chiếc xe đưa Sakina lên thành phố cũng đến. Người tài xế hôm nay vẫn là bố của Parisa. Sakina chuẩn bị những thứ cần thiết rồi bế Hakan lên xe. Đứa trẻ nhỏ vẫn nằm yên trong vòng tay mẹ, chưa thể hiểu được người mẹ của mình đang phải đối diện với bao nhiêu áp lực. Sau khi ngồi vào xe, Sakina nói với bố của Parisa, hãy đưa chúng tôi đến ngân hàng. Nghe vậy, ông quay sang hỏi, cô cần vay tiền sao? Sakina thành thật trả lời, tôi cần vay tiền để xây căn nhà mới. Hiện tại tôi không còn tiền nữa. Chỉ vài câu nói ngắn ngủi đã cho thấy tình cảnh khó khăn của cô lúc này. Sakina đang cố xây một mái nhà. Nhưng cô gần như không còn nguồn tiền nào để tiếp tục. Chiếc xe dần rời khỏi con đường quen thuộc, đưa hai mẹ con hướng về thành phố. Trên suốt quãng đường, Sakina vẫn ôm chặt Hakan trong lòng. Có lẽ chính đứa trẻ ấy, cùng Zoya, Rachel và Asam, là lý do khiến cô không cho phép mình bỏ cuộc. Một lúc sau, chiếc xe dừng lại trước cửa ngân hàng. Sakina bế Hakan bước xuống, rồi nhanh chóng đi vào bên trong. Với Sakina, cánh cửa ngân hàng hôm nay giống như một hy vọng. Nếu vay được tiền, cô có thể tiếp tục xây nhà. Nhưng mọi chuyện không diễn ra dễ dàng như Sakina mong đợi. Một lúc sau, Sakina lại bế Hakan bước ra khỏi ngân hàng. Gương mặt cô không quá thất vọng, nhưng rõ ràng vẫn còn nhiều suy nghĩ. Cô lên xe của bố Parisa để quay trở về nhà. Trên đường đi, Sakina nói rằng hiện tại cô vẫn chưa chuẩn bị đầy đủ thủ tục. Nhân viên ngân hàng yêu cầu cô quay về hoàn thiện hồ sơ, chuẩn bị thêm những giấy tờ cần thiết rồi mới có thể tiếp tục đăng ký khoản vay. Bố của Parisa nghe vậy liền nói rằng hiện nay việc vay tiền ngân hàng rất phức tạp. Người vay phải chứng minh nhiều điều. Phải có đầy đủ giấy tờ.
phải hoàn thiện từng thủ tục theo yêu cầu thì ngân hàng mới có thể xem xét cho vay. Điều đó có nghĩa là hôm nay Sakina vẫn chưa thể mang tiền về để tiếp tục xây nhà. Cô sẽ phải quay lại chuẩn bị hồ sơ, phải tìm hiểu thêm, và có thể còn phải chờ đợi rất lâu. Con đường xây dựng căn nhà mới của Sakina lại xuất hiện thêm một khó khăn. Nhưng có lẽ cô sẽ không dừng lại. Bởi Sakina hiểu rằng mái nhà ấy được xây bằng sự kiên trì của một người mẹ. Bằng những lần cô ôm Hakan đi khắp nơi tìm kiếm sự giúp đỡ. Hôm nay, Sakina chưa vay được tiền. Nhưng ít nhất, cô đã biết mình cần phải làm gì tiếp theo. Cô sẽ trở về chuẩn bị giấy tờ, hoàn thiện thủ tục, rồi lại tiếp tục tìm kiếm cơ hội cho căn nhà mới. Bởi với Sakina, dù con đường phía trước còn nhiều trở ngại, cô vẫn phải bước tiếp. Chỉ cần căn nhà ấy có thể trở thành một nơi bình yên cho các con, mọi cố gắng của cô đều sẽ không vô nghĩa. Khi Sakina quay trở về căn nhà nhỏ, chuyến đi đến ngân hàng hôm nay chưa mang lại kết quả như cô mong đợi. Không có khoản tiền nào được giải ngân. Thay vào đó, Sakina trở về với hàng loạt thủ tục và những điều kiện mà cô cần phải hoàn thành. Cô đã quay sang nói với nhiếp ảnh gia: muốn vay được tiền, trước tiên tôi phải mở tài khoản. Sau đó, tôi phải xin giấy phép xây nhà từ chính quyền thành phố và nộp cho họ một khoản tiền. Tôi còn phải hoàn tất mọi thủ tục dịch vụ đô thị, bao gồm cấp nước, điện và khí đốt. Phải xác định rõ mảnh đất mà mình muốn xây nhà. Sau đó, họ mới cấp giấy phép xây dựng cho mảnh đất ấy. Rồi tôi mới có thể vay tiền. Sakina nói từng việc một. Mỗi thủ tục nghe qua tưởng như rất bình thường. Nhưng khi tất cả cộng lại, chúng trở thành một con đường dài và đầy khó khăn đối với cô. Nhưng vấn đề lớn nhất của Sakina lúc này lại chính là tiền. Cô tìm đến ngân hàng vì không còn đủ tiền xây nhà. Thế nhưng để được vay, cô lại phải có tiền hoàn tất những thủ tục đầu tiên. Một vòng tròn khiến người phụ nữ ấy không biết mình nên bắt đầu từ đâu. Sakina lặng đi trong giây lát. Có lẽ cô đang tự tính toán trong đầu. Mọi thứ đều đang chờ đợi. Trong khi Sakina chỉ có một mình, bên cạnh là Hakan còn quá nhỏ. Sau một lúc trầm ngâm, Sakina lại nói: tôi không có tiền. Tôi phải làm gì đó để kiếm ra tiền. Sau đó, Sakina bước ra ngoài. Cô nhìn vào bao lúa mì mà hàng xóm tặng. Cô nói: tôi nhận được bao lúa mì từ người hàng xóm. Tôi phải rửa sạch hết số lúa mì này. Lúa mì năm nay không được tốt lắm. Trong bao lẫn khá nhiều thứ. Lát nữa tôi phải rửa nốt nửa bao còn lại. Phải rửa sạch cả bao lúa mì. Trong lúa mì không được lẫn bất kỳ tạp chất nào. Nói rồi, Sakina lại đứng dậy bắt tay vào công việc. Dù trong lòng đang lo lắng về khoản vay và căn nhà mới, cô cũng không có thời gian để ngồi buồn quá lâu. Cuộc sống vẫn còn rất nhiều việc đang chờ. Bao lúa mì của người hàng xóm cần được làm sạch. Một bao lúa mì tưởng như rất bình thường, nhưng trong hoàn cảnh của Sakina, nó lại là một phần thức ăn quý giá. Cô đổ lúa mì ra, bắt đầu nhặt bỏ những phần không dùng được. Trong đó có nhiều tạp chất lẫn vào. Có những hạt không tốt. Có những thứ phải được loại ra bằng tay. Sau đó, Sakina dùng nước rửa từng phần lúa mì thật cẩn thận. Đôi tay cô liên tục đảo, đãi và nhặt bỏ những thứ còn sót lại. Đây là một công việc mất khá nhiều thời gian. Nhưng Sakina không thể làm qua loa. Chỉ cần còn lẫn sạn hoặc bụi bẩn, sẽ không thể sử dụng được. Trong lúc vẫn đang cúi xuống rửa lúa mì, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia: vào nhà xem Hakan giúp tôi. Hãy đặt một món đồ chơi bên cạnh thằng bé. Cho thằng bé chơi đi. Chúng ta tranh thủ rửa lúa mì sớm một chút. Hakan còn quá nhỏ để có thể nằm một mình quá lâu. Cậu bé cần có người ở bên. Cần một món đồ chơi để không quấy khóc. Và chỉ khi biết con trai đang được trông chừng an toàn, Sakina mới có thể yên tâm tiếp tục công việc. Sau khi rửa sạch một phần lúa mì, Sakina đem chúng ra ngoài phơi. Cô trải lúa mì thành một lớp mỏng để hạt có thể nhanh khô hơn. Nhưng thời tiết lúc này rất nóng. Ánh nắng chiếu xuống khoảng sân khiến mọi thứ khô nhanh hơn bình thường. Sakina nhìn số lúa mì rồi nói: vì trời rất nóng, tôi không nên phơi lúa mì dưới nắng quá lâu. Bánh mì ở đây được làm từ lúa mì. Chiếc nôi của Hakan đã bị Karim làm hỏng. Chiếc còn lại là của hàng xóm nên tôi đã trả cho họ rồi. Bây giờ, cô phải tự tìm cách sắp xếp chỗ chơi cho con trai. Một việc tưởng như rất nhỏ đối với nhiều gia đình, nhưng với Sakina lại trở thành thêm một điều phải lo nghĩ. Sau đó, Sakina bước vào nhà để chơi với Hakan một lúc.
Cô ngồi xuống bên con trai, dịu dàng nói chuyện và dỗ dành cậu bé. Sakina muốn Hakan ngủ để cô có thể tranh thủ quay lại làm nốt những công việc ngoài sân. Nhưng dường như hôm nay Hakan vẫn chưa buồn ngủ. Cậu bé nằm đó, liên tục lăn qua lăn lại. Lúc thì nhìn mẹ, lúc lại đưa tay chơi với những thứ bên cạnh. Nhìn con trai vui vẻ như vậy, Sakina cũng không thể ép con ngủ ngay. Cô chỉ nhẹ nhàng ở bên, chờ cho Hakan mệt dần. Đối với một đứa trẻ, thế giới lúc này vẫn rất đơn giản. Hakan chưa biết mẹ đang lo khoản vay ngân hàng, không biết căn nhà mới đang thiếu tiền. Cậu bé chỉ biết mẹ vẫn đang ở bên, biết giọng nói quen thuộc của Sakina, và biết rằng mỗi khi mình thức dậy, người đầu tiên bước đến ôm lấy mình vẫn luôn là mẹ. Một lúc sau, Hakan cuối cùng cũng ngủ. Sau đó, cô bước ra ngoài khu vườn. Những cây ớt chuông trong vườn đã bắt đầu có quả. Sakina cúi xuống, hái từng quả đã đủ lớn. Khu vườn này đã được cô chăm sóc qua rất nhiều ngày nắng nóng. Mỗi cây rau, mỗi quả ớt đều là kết quả của việc tưới nước, nhổ cỏ và chăm chút hàng ngày. Nhiếp ảnh gia nhìn những cây ớt rồi hỏi Sakina, ớt phải mất bao lâu mới lớn? Sakina vừa hái vừa trả lời, phải đến mùa thu, cây ớt mới ra nhiều quả hơn. Tôi không ngờ ớt lại có thể mọc được ở đây. Trong giọng cô có một chút ngạc nhiên và vui mừng. Đúng lúc ấy, Sakina bỗng nhận ra Hakan đã thức dậy. Cô lập tức bỏ công việc đang làm, bước nhanh về phía con trai. Sakina cúi xuống ôm Hakan lên rồi dịu dàng hỏi, sao con dậy sớm thế? Sau đó, cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia, nhiếp ảnh gia, giúp trông Hakan cho tôi với nhé. Có người đang chế giễu tôi. Chỉ vì khu vườn này, dưa chuột vẫn chưa lớn, quả còn nhỏ lắm. Tôi định làm ớt ngâm. Tôi sẽ thử làm một ít ớt ngâm trước. Nếu ngon, tôi sẽ ngâm thêm. Có lẽ một số người đã nhìn khu vườn của Sakina và cho rằng những gì cô làm không mang lại kết quả. Nhưng Sakina không vì những lời chế giễu ấy mà bỏ cuộc. Bởi giữa vùng đất khắc nghiệt, dưới thời tiết nóng và nhiều thiếu thốn, những cây ớt ấy vẫn có thể sinh trưởng. Chúng chưa cho nhiều quả, nhưng chỉ cần nhìn thấy vài quả ớt đầu tiên, Sakina cũng đã có thêm một niềm vui nhỏ. Ít nhất, nó vẫn đem lại rau quả cho bữa ăn. Và cho Sakina cảm giác rằng những công sức cô bỏ ra không hoàn toàn vô nghĩa. Sau đó, Sakina đem số ớt vừa hái vào trong nhà. Cô rửa sạch, cắt bỏ những phần không cần thiết, rồi cho ớt vào chảo. Sakina vừa làm vừa nói, ớt cần được luộc sơ một chút. Đây là lần đầu tiên tôi làm ớt ngâm. Chút nữa tôi còn phải đảo mặt lúa mì. Đây là lần đầu Sakina thử làm món này. Cô chưa biết kết quả sẽ ra sao. Nhưng cũng giống như rất nhiều việc khác trong cuộc sống, cô chỉ có thể bắt đầu bằng cách thử. Nếu thành công, Sakina sẽ có thêm một món ăn để dành. Nếu chưa ngon, cô sẽ điều chỉnh vào lần sau. Trong lúc đó, cô vẫn nhớ đến số lúa mì đang phơi ngoài sân. Lúa mì không thể nằm mãi một mặt dưới nắng. Cô phải đảo đều để chúng khô nhanh và không bị hỏng. Cùng một lúc, Sakina phải nghĩ đến bếp lửa, lúa mì và Hakan. Công việc này chưa xong, công việc khác đã chờ sẵn. Nhưng cô vẫn làm từng việc một, không để mình dừng lại. Sau đó, Sakina tranh thủ pha sữa cho Hakan. Đúng lúc ấy, nhiếp ảnh gia kể với Sakina, Parisa và bà Hilda đã cãi nhau. Nhưng tôi không biết giữa họ đã xảy ra chuyện gì. Nghe vậy, Sakina suy nghĩ một lúc rồi nói, tôi nghĩ có thể Parisa đã làm gì đó khiến bà không vui. Tôi không thể xen vào cuộc sống của Ali, vợ anh ấy và bà Hilda được. Sakina hiểu rằng mỗi gia đình đều có những vấn đề riêng. Dù cô rất quan tâm đến bà Hilda, những mâu thuẫn trong căn nhà ấy cần được chính họ nói chuyện và giải quyết với nhau. Sau đó, cô cũng nói thêm rằng mình không thể sống chung với bà Hilda. Không phải vì Sakina không muốn bà ở bên cạnh, cũng không phải vì cô không yêu thương hay kính trọng bà. Ngược lại, Sakina luôn xem bà Hilda như một người mẹ. Nhưng chính vì thương bà, cô càng không muốn đưa bà vào những rắc rối của mình. Sakina lo rằng nếu bà Hilda sống tại đây, Karim và Murat sẽ lại tìm đến quấy rối. Hai người đó có thể tìm đủ lý do để yêu cầu bà rời đi, có thể gây áp lực,
có thể khiến người phụ nữ lớn tuổi ấy thêm mệt mỏi. Sakina không muốn bà Hilda tiếp tục phải sống giữa những cuộc tranh cãi và bất an. Bà đã trải qua đủ nhiều vất vả. Bà xứng đáng có một cuộc sống tốt hơn. Theo Sakina, việc bà Hilda sống cùng Ali sẽ an toàn hơn. Ali có thể đứng ra bảo vệ bà. Karim và Murad cũng không có nhiều lý do để thường xuyên đến nhà Ali. Nhưng căn nhà của Sakina thì khác. Ở đây có các con của Karim. Cũng có những đứa cháu của Murad. Vì vậy, họ luôn có thể lấy lý do đến thăm trẻ con để xuất hiện. Và một khi đã bước vào căn nhà này, không ai biết họ sẽ lại gây ra chuyện gì. Ngay cả bản thân Sakina cũng không thể hoàn toàn tránh khỏi Karim. Giữa cô và hắn vẫn còn những đứa con chung. Vẫn còn những vấn đề từ quá khứ chưa thể cắt đứt. Cho dù Sakina không muốn gặp, Karim vẫn có thể tìm đến với lý do thăm con. Và nếu bà Hilda sống cùng cô, bà cũng sẽ bị cuốn vào những căng thẳng ấy. Chỉ để bà có thể được bình yên hơn khi ở bên Ali. Đó cũng là một cách yêu thương của Sakina. Không phải lúc nào yêu thương cũng là giữ một người ở lại bên mình. Đôi khi, yêu thương còn là chấp nhận để họ sống ở một nơi an toàn hơn. Có lẽ cuộc sống của Sakina chưa bao giờ cho cô được lựa chọn một con đường dễ dàng. Nhưng dù mệt mỏi đến đâu, cô vẫn bước tiếp. Bởi sau lưng Sakina là những đứa trẻ đang cần mẹ. Còn phía trước cô là hy vọng về một mái nhà mới. Một mái nhà có thể chưa được xây lên bằng tiền vay ngân hàng, nhưng đang từng ngày được dựng nên bằng sự kiên trì, lòng nhẫn nại và tình yêu của một người mẹ.